Rồi bây giờ mở máy Dell Questro để kiểm tra bên trong. Dell Questro 14 series 5000 series. Rồi xong tắt rồi. Thiết kế nguyên khối. Có hai cái hàng nè, có hàng này chỉnh lại. Đây bên trong ổ SSD 250GB 3D Nano hay pin 43W. RAM nằm đâu rồi. Ổ cứng Western Blue 250GB SSD. Này, RAM ở trong đây. Đó. RAM mấy GB rồi, 8GB 8GB Samsung. Samsung của Samsung. Một khe RAM, chỉ có một khe thôi.